Mẹ và em, nơi chia sẻ những câu chuyện muôn màu về nghề làm mẹ. Chào mừng các bạn đến với series podcast Mẹ và Em của Noi, nơi tôn vinh những cách khác nhau để là phụ nữ. Các bạn thân mến, mẹ và em ở đây thì có thể là em bé, là đứa con, nhưng mà cũng có thể là hình ảnh những cô gái trẻ của chúng ta trong quá khứ hoặc là trong hiện tại đã hoặc là đang mong muốn tìm hiểu về hành trình làm mẹ. Có thể là để tìm hiểu về hành trình của người mẹ của mình trước đây, hoặc cũng có thể là để chuẩn bị cho chính hành trang của mình sau này. Mình là Thúy Ngân, mình là một người mẹ của một em bé 5 tuổi và một em bé nữa cũng đang trên đường đến với gia đình mình. Và hôm nay thì mình rất vui được là host của buổi podcast với một vị khách mời rất đặc biệt, đó là chị Nguyễn Thị Huệ Hữu, người sáng lập và cũng là chủ của thương hiệu thời trang Hữu Là La. Cảm ơn chị Hữu đã có mặt ngày hôm nay ở trong buổi quay của podcast Mẹ và Em ạ. Cảm ơn Ngân. Và nickname của chị cũng là Hữu Là La luôn. Thường tất cả mọi người sẽ gọi chị là chị Hữu Là La. Khi mà em tìm hiểu về chị Hữu ở trên mạng á, thì có rất nhiều những cái tít bài nó hiện lên, ví dụ như là mẹ đơn thân từ bỏ công việc nghìn đô chẳng hạn. Thì đối với chị định nghĩa mẹ đơn thân như thế nào? Cái hành trình đó của chị như thế nào? Thật ra là chị nói thật nha, là chị không có định nghĩa gì về mẹ đơn thân hết. Là tại vì theo như một cái nghĩa của văn đi ha, của ngữ nghĩa của cái từ mẹ đơn thân, tức là nuôi con một mình. Chị cũng nuôi con một mình, đồng ý, trong một giai đoạn ngắn thôi. Còn sau đó thì chị có ba của bé thứ hai, và ba của bé thứ hai đã trở thành một cái người cha. Mặc dù bây giờ ba của bé thứ hai cũng chỉ là một người bạn tri kỷ của chị thôi. Nhưng mà ba của bé thứ hai đã là một người bạn rất là tốt, một người bạn tuyệt vời của chị cho đến bây giờ, và là một người cha tuyệt vời của cả hai đứa trẻ. Tuy nhiên, trong suốt cái quá trình tầm khoảng 5 đến 6 năm là chị nuôi con một mình, thì chị hiểu rằng là mình nuôi con một mình, nhưng chị không có cái cảm giác là mình phải nuôi con một mình. Tại sao mà chị nói là không có cảm giác? Bởi vì chị biết là ok, cái hoàn cảnh của mình, hoàn cảnh ở đây không phải là nghĩa tiêu cực nha. Tức là mỗi người sinh ra hoặc là trong cái cuộc sống của mình á, là mình sẽ vô hình chung mỗi người sẽ có một cái cuộc đời. Có người thì sẽ có chồng rất là vui, rất là hạnh phúc, hoặc là cũng có người á, thì đầy đủ gia đình, nhưng mà inside bên trong có hạnh phúc hay không á, cũng là một cái điều mà không phải ai cũng show ra bên ngoài. Cho nên thì chị thì rơi vào cái hoàn cảnh là không phải là rơi nữa, mà là cuộc đời của mình có cái hoàn cảnh là có một cái giai đoạn mình làm mẹ đơn thân. Thì chị nghĩ rằng là mình cần phải sống vui với những gì mà mình đang có, kể cả đó có là thảm cảnh, đó có là tiêu cực hay là tích cực, thì mình đang có cái này và mình phải sống tốt nhất với điều đó. Thật ra lý do em hỏi câu này á, tại vì là cũng rất trùng hợp là mấy tuần trước đây thì bên em là bên Noi mới nhận được một gọi là tâm thư của một bạn cũng hỏi về chủ đề này. Thì có lẽ em nghĩ đây cũng là một dịp có thể khá là hay để biết đâu chị có thể đưa ra lời khuyên cho bạn. Có thể em sẽ đọc bức thư của bạn ở đây. Chào các chị em Noi, em và bạn trai em quen nhau cũng 3 năm rồi. Tụi em nghiêm túc với tình cảm này, nhưng chưa có ý định làm đám cưới trong tương lai gần. Tuần trước em phát hiện em có thai, nhưng khi thông báo với bạn trai em thì em thấy thái độ của anh ấy có vẻ không vui lắm. Chúng em chưa nói gì thêm về chuyện này, nhưng mấy ngày nay em đang rất hoang mang. Em hơi cảm thấy mình có lỗi vì đã để xảy ra chuyện này. Em cũng chưa nói với gia đình. Em có công việc tạm ổn nên nếu chuyện xấu nhất xảy ra em nghĩ em có thể tự nuôi con được. Nhưng dù quyết định thế nào em cũng cần rất nhiều sự can đảm vào lúc này. Em nghĩ là không biết là chị Hữu có lời khuyên gì cho bạn không ạ? Tình cảm của chị là một người dễ bị xúc động bởi những câu chuyện của nhiều người khác. Những cái tâm thư như vậy á, thực ra là giai đoạn trước chị nhận được rất là nhiều. Rất nhiều. Thì khi mà nhận được những cái bức thư như vậy á, có rất nhiều bạn còn hỏi chị một câu như sau nữa cơ, là em nên bỏ hay là nên giữ? Thì đó là một câu hỏi mà sẽ không ai dám và nên trả lời rằng nên làm gì. Tại vì để mà mình có cái sự can đảm, hoặc là mình muốn, hoặc là mình quyết làm cái gì á, tất cả phụ thuộc vào bản thân mình, cũng không phụ thuộc vào bạn trai của mình. Để mà làm được việc đó, chị hiểu cần phải sự mạnh mẽ rất là nhiều. Nhưng mà
đúng là ở đây chị nói không phải là để cho bạn cảm thấy có lỗi gì đâu nha, nhưng mà giống như để mình can đảm hơn rằng là tất cả mọi điều xảy đến trong cuộc đời mình á là do mình quyết định, do mình có sự chủ động. Cho nên thực sự là một chuyện này là một chuyện rất là khó nói. Nhưng trong trường hợp bạn muốn sinh em bé thì thay vì nghĩ rằng là chờ cái sự trả lời từ anh kia, từ anh bạn trai của mình, thì mình hãy cứ nghĩ rằng là mình có đủ cái khả năng về tài chính, về việc sẵn sàng chuẩn bị cho việc làm mẹ hay chưa. Hãy suy nghĩ về điều đó. Tại vì giữa cái việc là nuôi con một mình và nuôi con có hai người á, đúng, sự thật là nuôi con một mình luôn luôn là khó hơn là nuôi con có hai người. Đó là sự thật. Chỉ là nuôi con có hai người cũng đã rất khó rồi. Yes. Kể cả là nuôi con có hai người á, thì ở đây không phải chuyện tiền bạc không. Nó còn là sự chuẩn bị về tinh thần, về kiến thức. Và quan trọng nhất, cái mà chị cho rằng quan trọng nhất không phải chuyện tiền nữa, mà là cái việc mình sẽ nuôi dạy đứa trẻ đó của mình như thế nào. Và mình có sự tích cực, mình có sự niềm vui dành cho đứa trẻ hay không. Hãy chuẩn bị điều đó, hãy nghĩ về điều đó. Hãy nghĩ một mình thôi, với chính bản thân mình thôi. Rồi thì sau đó, nếu như người bạn trai của mình yêu thương mình nhiều đủ để ảnh ở bên cạnh mình, đôi khi không cần là cưới, ở bên cạnh mình cùng chăm sóc đứa trẻ, thì đó là điều tuyệt vời hơn. Nhưng hãy nghĩ đến với một mình thôi. Thì khi mà mình đã nghĩ được như vậy rồi và mình có được cái quyết định cuối cùng rồi á, thì sau đó có bất kỳ chuyện gì xảy ra, ví dụ ảnh có đồng ý hay ảnh không đồng ý, thì mọi sự can đảm, mọi sự chuẩn bị của mình đã xong rồi. Thì lúc đó mình sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Nhưng hãy nhớ một điều rằng á, là gia đình của mình luôn luôn là điều tuyệt vời nhất. Chị đã tư vấn rất nhiều bạn đều nói là bây giờ em không thể nào em nói với mẹ. Chị mới nói là em hãy can đảm lên. Kiểu như cái lúc đó người mẹ của mình bị cảm xúc hay sao đó, nhưng luôn luôn mẹ của mình là người yêu thương mình nhất. Gia đình của mình vẫn là người đỡ đằng sau lưng mình. Cho nên có bất kỳ điều gì hãy về tâm sự với gia đình. Nhưng mà trước đây thì chị Hữu có trải qua cái quá trình quyết định như bạn không? Hay là chị đã ngay lập tức có cái quyết định của mình rồi? Chị nghĩ rằng là cho dù bạn có quyết định như thế nào á, nếu như mà các bạn có xem nhiều bộ phim Mỹ, có rất nhiều bạn trẻ mới 16 tuổi hoặc là 18 tuổi thì vô tình là bị có con. Và các bạn sẽ quyết theo một cái hướng là không thể nào sinh, hoặc là một hướng là có bầu rồi cho con nuôi. Thì tất cả mọi cái quyết định đó của mình đều là một quyết định đúng đắn khi mà mình suy nghĩ một cách kỹ nhất. Tại vì bây giờ một người ngoài á, kể cả là người ruột thịt của mình, cũng không thể nào quyết định được ngoài chính mình ra mà thôi. Chính mình sẽ là người hiểu rõ nhất mình muốn cái gì, mình có thể làm được gì. Và hãy suy nghĩ thật kỹ. Thường thì mọi người sẽ bị tác động bởi những người xung quanh, bởi những cảm giác tội lỗi, cho dù là về bất kỳ hướng nào. Ví dụ ngày xưa chị thì bị một số gia đình của bạn trai cũ chị tác động theo kiểu em mà sinh đứa trẻ đó ra thì em sẽ có tội rất là lớn với con em, vì em không có tiền mua đồ chơi xịn cho con em, vì em không thể nào cho con em học trường quốc tế. Đó là một tội lỗi cực kỳ lớn của em. Và họ sẽ boost mình bằng mọi giá cái việc là mình phải đi bỏ con của mình đi. Và mình không muốn, thì mình đã phải tranh đấu rất là nhiều về cái việc đó. Nhưng mà trước đây thì chị có được sự ủng hộ của gia đình chị không? Chị có. Là cả nhà chị đều ủng hộ với quyết định đó? Chị nghĩ chị là một người may mắn. Trước kia thì chị hay bị cái tâm lý như thế này nè, nghĩ rằng là nhà mình nghèo, nhà mình nhà quê. Rồi khi mà mình quen bạn trai ở thành phố, nhà bạn trai mình thì kiểu như kiểu cách hơn, tổ chức những cái buổi sinh nhật lớn, rồi có những món quà, trong khi gia đình của mình thì hiếm khi nào mà tổ chức những cái buổi sinh nhật rồi quây quần như vậy, đẹp như vậy. Thì mình thấy là nhà mình nhà quê hơn người ta. Nhưng đến khi xảy ra chuyện rồi thì mình mới thấy rằng là cái hình thức á, nó cũng cho mình một cái nhận thức rất là rõ ràng về việc là cái hình thức ở bên ngoài á, đôi khi không phải là thể hiện được cái hành động ở bên trong.
Ví dụ như khi mà nghe chị gọi điện về cho mẹ, chị nói mẹ ơi con có bầu, mẹ chị mới nói là thế đẻ hay giữ. Đấy là câu đầu tiên mẹ chị nói. Mẹ chị hỏi thế đẻ hay giữ, thì chị mới nói dạ con giữ. Mẹ bảo giữ thì tao lên tao chăm. Hết. Khi mà chị nghe câu đó chị có cảm thấy xúc động? Bây giờ chị kể lại chị vẫn còn xúc động. Còn anh ruột của chị thì hỏi một câu là thế thất tình có vui không? Chị kêu vui đâu mà vui, buồn muốn chết. Anh chị bảo là thế để tao lên tao rước. Kiểu như vậy. Tức là nhà mình nghĩ là thôi, cái chuyện gì nó tới nó đã tới rồi. Chị nghĩ rằng đó là một trong những cái gọi là sống một cách gọi là, chị không biết dùng từ nào cho Tuấn, giống như trong kinh Phật á, là mọi sự mình đều có thể đối diện được, mọi sự mình đều có thể sống với một cái tinh thần tích cực nhất. Thực ra mọi thứ là nó nằm trong đầu của mình. Nếu mình nghĩ mình làm được là mình sẽ làm được. Mà gia đình bên kia thì giống như kiểu sợ là tai tiếng. Tại hồi xưa, hồi mười mấy năm trước thì vẫn còn nghĩ cái danh tiếng. Bây giờ thì bớt rồi. Ý chị là bây giờ xã hội bớt hơn rất là nhiều. Nhưng mà chỉ cần cách đây mười mấy năm thôi là cũng có cái việc gọi là sợ ảnh hưởng tới tiếng tăm của nhà người ta. Trong khi mình thì không sợ. Nhưng mà họ có thể là làm đám cưới mà. Không, cái này là không phải lỗi của bên bạn trai chị đâu. Là do chị và bạn đều đã chia tay rồi. Thật ra là chị cũng không muốn nói sâu về cái việc đó lắm đâu. Chỉ cơ bản là cái khi mà nghe tin như vậy thì có một cái rất là hay mà chị nghĩ là chị nhất định phải chia sẻ cái tinh thần đó của anh chị đến cho những bạn trẻ bây giờ. Thì khi mà anh chị nghe chị có bầu đơn thân á, thì có một người anh khác của chị mới nói là tức quá, không được, cái thằng đó nó đối xử với mày như vậy là không được, để tao cho người lên bao vây nhà nó lại, tao đánh nó, tao giữ nó lại cho mày tát bốp bốp bốp. Nhưng mà anh lớn của chị á đã nói là ê không có được, tao cấm. Nhà chị thì anh em ruột với nhau rất là thân, rất là thương nhau, cho nên nói chuyện mày tao. Anh chị mới nói là tao cấm nha. Ở đây là chị đang nói một cái khía cạnh rất là fair nha, rất công bằng nha. Là khi chúng ta làm tình, mình không hề bị hiếp dâm, mình không hề bị ép buộc, tức là mình đồng thuận với cái việc đó. Đây là chị đang nói theo khía cạnh rất đàn bà, mình đồng thuận. Và anh chị nói là thế bây giờ sướng là được rồi, còn bây giờ con là của trời cho. Nếu quyết định nuôi, tao nuôi. Bên kia không nhận, tao nhận. Không việc gì hết. Đó là câu của anh chị. Và nghe thì nó hơi hài hước. Và đó thì chị cứ sống với cái tinh thần như vậy. Và rất là may mắn là có người anh, có mẹ, có anh chị ở đằng sau đỡ. Gọi là đỡ ở đây là một cái tinh thần á, một cái tinh thần, cho nên là mình cảm giác là mọi giá mình đều có thể vượt qua được. Đương nhiên khi là một người mẹ đơn thân, nếu nói không có khó khăn là nói xạo. Chị ví dụ, mình muốn con của mình có được đầy đủ về tinh thần. Thế thì nếu như mình có chồng đi ha, chị ví dụ nha, nếu như mình có chồng, cái lúc mà con mình nó vô bệnh viện, đương nhiên đứa trẻ nào nó có cái thời kỳ á, kiểu gì cũng phải sốt bệnh rồi này nọ, phải đi bệnh viện. Thì mình có chồng bên cạnh, mình đi vô bệnh viện á, mình thấy nhà người ta có đầy đủ, thì mình có một mình sẽ tủi thân. Cái đó là sự thật nha. Rồi ví dụ như cái lúc đi họp phụ huynh, hay là rồi những cái buổi diễn của con, những cái buổi làm gốm của con, những cái buổi làm thuyết trình của con. Ví dụ nếu mình có chồng thì trong lúc mình đang đi công tác, chồng mình đi thay. Hoặc nếu cả hai vợ chồng ở nhà thì hai vợ chồng cùng đi. Nhưng khi mà mình làm mẹ đơn thân thì mình ráng mình cân bằng, mình sắp xếp. Trời ơi, ví dụ như chị là đang đi công tác ở Hà Nội đi, mà nghe là ngày mai có buổi thuyết trình một cái, thì chị nói thật là đêm cũng phải mua vé máy bay về cho bằng kịp. Để làm sao? Để mà những cái dịp đặc biệt của con mình nó ngước lên trên sân khấu, nó thấy mình. Em cảm giác như là cũng đúng như là người ta nói á, là một người mẹ đơn thân thì phải vừa đóng vai mẹ vừa đóng vai ba. Thì em qua câu chuyện của chị, em cũng cảm thấy là mình đang phải cố gắng gấp đôi, thậm chí gấp ba một người mẹ trong một gia đình điển hình á. Thì chị có thấy đúng là như vậy không? Thực sự là như vậy. Nhưng mà chị cũng muốn chia sẻ với các mẹ đơn thân. Nếu như các mẹ bây giờ đang là những người mẹ đơn thân thì cũng đừng tự cảm thấy đừng tự cảm thấy tủi thân gì nhiều. Tại vì sự thật nó là như này.
Đúng là mình cố gắng gấp 2, gấp 3 thật, đó là sự thật, đó không có phải là nói xạo. Nhưng mình cũng nên nhìn lên thì mình cũng phải nhìn xuống. Quan trọng là mình phải vui với con mình cái đã. Mình phải sống rất là vui với con mình. Và nếu có thể yêu, nếu như trong trường hợp mà mình vẫn thích yêu thì hãy cứ yêu đi. Đừng có nghĩ là mình yêu thì con mình nó sẽ mất mát hay gì đó, là không có đâu. Cái đó là sự thật luôn á. Bằng chứng là đây, chị vẫn đang yêu đương rất là vui. Tại vì khi mà mình nhìn xuống thì nói thật là có nhiều gia đình á, kể cả là hai vợ chồng sống cùng nhau, nhưng mà nếu như cái đời sống đấy là một đời sống hôn nhân lạnh nhạt, là một đời sống hôn nhân cãi nhau trước mặt con và kình nhau, thì tốt nhất là nên tách nhau ra. Quan trọng nhất là gì? Sự tôn trọng nhau. Cái này không phải lý thuyết đâu, đó là sự thật. Cái việc mà trân trọng nhau và tôn trọng nhau nó quan trọng gấp ngàn lần so với việc mà cứ nói là chúng tôi ở với nhau là vì con. Bậy. Đứa nhỏ nó rất là nhạy cảm. Kể cả 1 tuổi nó vẫn cảm nhận được mọi tình cảm của cha mẹ dành cho mình. Khi mà cha mẹ nếu như không còn hạnh phúc nữa, tách rời nhau ra, mà vẫn cùng quan tâm chăm sóc con, thì đứa con sẽ cảm thấy hạnh phúc hơn gấp trăm gấp ngàn lần so với việc sống trong một môi trường mà cha mẹ lạnh lùng rồi cãi nhau mỗi ngày. Nó cảm nhận được hết. Chị nhớ như in là năm mà con chị nó 2 tuổi á, có một cái lần chị stress công việc. Chị không phải là một bà mẹ hoàn hảo, cũng có lúc như thế này, cũng có lúc như thế kia. Nhưng quan trọng là mình phải giác ngộ được ngay lập tức cái moment đó. Ví dụ như có một cái lần chị nóng quá mà 2 tuổi mà triệu chứng tại trẻ lên 3 á, nó bắt đầu nó chướng, khủng hoảng tuổi lên 2. khủng hoảng tuổi lên 3, lên 2 gì đó. Nó bắt đầu nó chướng thế này, chướng thế nọ, cái mình điên quá. Và mình đã nóng giận, mình đập cái nồi đồ chơi nhựa xuống đất. Cái nồi nhựa nó bị mẻ ra, nó bị bể luôn. Mà em có tưởng tượng được rằng là sau đấy nó tự nhiên nó sững ra, nó nhìn mình. Và ngay cái moment đó, ngay cái khoảnh khắc đó mình nhận ra là chết rồi, mình sai rồi, mình quá sai rồi. Cái việc mà mình để cho mình nóng giận với con mình và mình có cái hành động đó với con mình là mình quá sai. Đương nhiên ngay lập tức là mình ôm con lại và mình xin lỗi. Nhưng mà em có biết cái hành động đó của chị nó ghim vào đầu con chị. Đến tận 5-4 tuổi nó nhắc lại chị một lần nữa. Ngay lập tức mình nhận ra là đó, chỉ một hành động đó của mình thôi là nó có thể in vào đầu đứa trẻ như vậy. Thế thì mình nhận ra là mình phải tự rút ra cái bài học. Làm mẹ là học mỗi ngày. Không ai sinh ra sẽ tự biết làm mẹ được hết. Chỉ cần mình hãy sống với con mình làm sao mà để con mình vui. Chứ còn mình đừng có chăm vào cái chuyện là tôi phải sống đơn thân, tôi phải sống độc thân cho tới già, tôi hy sinh hết sức tình cảm cho con. Xong rồi cái gì cũng dồn vào con, dồn mọi ước mơ và tình cảm của mẹ vào con, dẫn đến nó bị một cái tình trạng về tâm lý như sau. Đó là khi đứa con nó sẽ trở nên ích kỷ. Vì nó nghĩ người mẹ này là thuộc về nó, chỉ thuộc về nó thôi, không được quyền yêu ai hết. Đó là trạng thái thứ nhất. Trạng thái thứ hai là người mẹ sẽ bị dồn mọi tình cảm vào đứa con, đến khi đứa con nó có bạn trai bạn gái bắt đầu ghen. Trạng thái thứ ba là dồn mọi ước mơ vào con và cho rằng là con phải làm hết những cái gì mà mẹ đã hy sinh cho con, mẹ không làm được. Đó là cái mà các bạn có thể thấy là rất nhiều. Và khi mà mình có cái tinh thần đó với con mình á, mình chia sẻ mọi thứ với con mình, thì từ từ cũng hình thành lên rằng nếu con mình là con gái thì mình cũng hình thành lên được là khi cổ lớn lên, cổ bắt đầu cổ dậy thì cổ bắt đầu từ từ có người thích, người thương, cổ cũng sẽ kể hết với mình, tâm sự với mình. Và đặc biệt là gì? Hồi xưa á, tụi mình không có được dạy về yêu. Rõ ràng ba mẹ mình thực sự thời xưa Việt Nam mình nghèo quá đi. Ba mẹ chỉ nghĩ đến cái đoạn gọi là nuôi ăn nuôi mặc cho con đủ thôi là đã mừng lắm rồi. Và lúc nào cũng phải tập trung vào học. Đúng học trước rồi, tiên. đúng rồi. Nhưng mà mình không có được dạy về tình yêu. Còn nếu như mình hãy cứ yêu, hãy cứ với một cái tinh thần tích cực, thì con của mình cũng sẽ giống mình, sẽ yêu. Mami quen cái chú này có vui không? Cái mình sẽ nói vui con. Cái nó nói với mình câu gì nè, năm nay mới 12 tuổi thôi mà cổ nói chứ mami vui là được. Mà quan trọng là mình dạy được cho con mình, nhất là con gái, là mình phải luôn yêu bản thân mình trước. Đúng. Yêu bản thân mình trước không phải là ích kỷ đâu. Yêu bản thân mình trước là gì? Đừng để mình giống như mình cứ tự vơ drama vào mình á. Ví dụ như ảnh mới nói có một câu hoặc là lúc nào cũng cảm thấy là mẹ đơn thân là sợ người ta yêu mình, là người ta lợi dụng mình.
Cái này là chị nói thiệt nha. Hãy cứ enjoy, tận hưởng cuộc đời của mình. Và mình sống happy thì chắc chắn con mình sẽ happy. Đừng bao giờ nghĩ đơn thân là một cái thiệt thòi. Nó chỉ là một trong những cái bài học cuộc đời mà mình cái số phận của mình phải gặp thôi. Cái chủ đề này hay quá, nhưng mà em muốn giữ lại ở đây một chút. Em muốn quay lại trước đây. Hiện tại thì chị đang nói về cái quyết định khi mà chị có thai và chuyện chị muốn nuôi con á, một cách rất là tích cực, đúng không ạ? Nhưng mà theo em cảm nhận, với một người lần đầu tiên có bầu vào thời điểm đó, và có thể là cũng không nghe được những lời quá tích cực từ những người bên ngoài, thì cái cảm xúc lúc đó của chị đã như thế nào? Sự thật luôn nha, lo, sợ. Nhưng mà lúc đó thì chị có quyết định là chị muốn giữ con. Chị không nghĩ gì nhiều đâu. Nếu mà để chị diễn tả thật sự cảm giác lúc đó chị nhớ lại nhé, thì chính xác rằng là lúc đó mình có bầu và mình rất sợ. Và khi mình báo với bên kia thì bển nói là bỏ đi, thì mình sốc. Mình sốc chứ. Nhưng mà chị có lường trước được cái phản ứng đó không? Chị không. Chị không. Thế là nó hoàn toàn bất ngờ. Và chị rất là sốc. Nhưng mà đương nhiên thì ba của con chị thì bây giờ chị cũng không có liên lạc. Bạn có những cái điều khó nói, và chị thông cảm. Chị không có hờn giận gì đâu. Không phải dễ dàng như chị đang diễn tả như thế này đâu. Nói thì nói vậy thôi, chứ đến hồi về nhà khóc ròng á. Khóc ròng là sự thật. Nhưng mà cái tiên quyết trong lòng mình vẫn là gì? Mình sẽ giữ đứa trẻ này và mình sẽ nuôi nó. Mà lúc đó chị cũng không nhiều tiền đó, mà chị cảm giác luôn là chị có được cái sự nghiệp mà xịn như bây giờ, thành công như ngày hôm nay. Chị nghĩ là một cái phần lớn rất to lớn là vì chị có con. Yes. Vì khi mà chị có con là lúc đó chị vẫn đang đi làm bình thường thôi. Và lúc đó bị sốc quá cho nên là nghỉ làm luôn mà. Đó là lý do tại sao mà lương $1000 mà vẫn nghỉ đó. Sốc quá làm gì nổi. Sốc quá ngày nào cũng khóc hết á. Mình vẫn kiên quyết là mình giữ đứa trẻ này, cho nên mình phải cố gắng mình sống. Cố gắng mỗi ngày ấy. Là khi mà chị bầu 7-8 tháng rồi, có những cái điều nhỏ xíu mà nó làm cho mình nhớ cho tới phút này. Hồi đó 7-8 tháng xong rồi chị mới chạy xe ngoài đường. Thì đã qua cái giai đoạn mà nhà bên kia push chị bỏ thai rồi. Nó đã qua cái lúc đó rồi. Đến cái mức độ là chị đã bẻ sim, chị vứt qua cửa sổ rồi. Chị ăn cháo. Thì cái lúc mà chuẩn bị tấp vô quán cháo đó, thì chị đi ngang nhà bạn kia, chị thấy ba của bạn trai cũ chị ha, là ba con chị ngồi ôm một cái cô khác ở trước cửa nhà bạn. Cái mình rớt nước mắt. Mình đi vô quán cháo, mình gọi cái tô cháo ra bàn mà mình ngồi mình ăn, mà nước mắt nó rớt tổng, tức là nó rớt tổng xuống tô cháo luôn. Mình phải tập can đảm từng ngày một mà. Không ai sinh ra mà can đảm ngay được. Thì mình ngồi ăn cháo. Chị khóc ở đây không phải là khóc vì buồn đâu nhé. Khóc ở đây là chị rất là cảm động bởi cái hành động của cái anh bán cháo đó. Cái mình ăn xong thì mình mới đứng lên mình tính tiền. Tại vì mặc dù nước mắt chị rớt vào tô cháo, chị vẫn hút, chị ăn trong vô thức á. Cái ảnh mới nói, không, anh không lấy tiền em. Chuyến sau á, lần nào em quay lại em ăn mà em không khóc nữa thì anh thu tiền. Còn cái tô cháo này anh tặng. Có cái chuyện gì mà vừa ăn vừa rớt nước mắt như vậy? Bầu to thế kia rồi phải vui lên cho con nó vui chứ. Tức là bây giờ khi chị khóc chị nhớ lại là chị cảm động á. Và chị gặp được rất nhiều người gọi là tuyệt vời trong cuộc đời của mình. Nhưng mà chị nói thật là bây giờ chị còn không nhớ quán cháo đó nằm ở đâu. Và chị cũng không còn nhớ gương mặt của ảnh như thế nào. Nhưng cái hành động đó của ảnh thì nó làm cho chị bừng tỉnh. Chị biết rằng là đến một cái người dân nước lã chưa bao giờ gặp mình mà còn có một cái gọi là sự quan tâm đến mình như vậy, thì không lý nào mình lại cứ khóc, cứ tiêu cực, cứ tự cảm thấy là đời mình sao khổ thế. Mình không nên như vậy. Mình đã quyết định đẻ con
thì đúng, mình phải ăn cho khỏe, mình phải vui thì con mình nó mới vui. Và nhờ những cái hành động rất nhỏ nhỏ đó trong cái cuộc đời của chị, và thật sự là tới giây phút này chị sống, chị cảm thấy rất là cảm ơn cuộc đời mà tất cả những gì mình trải qua, kể cả cái việc là trở thành mẹ đơn thân. Lúc nãy em thấy chị nói một cái ý rất là hay mà em nghĩ là cũng sẽ là một cái động lực rất lớn cho những bạn gái có thể đang quyết định về việc có làm mẹ đơn thân hay không. Đó là chị nói là chính bởi vì chị có con nên chị mới thấy là chị có sự nghiệp thành công như ngày hôm nay. Tại vì thật sự á, là chị làm việc á, chị rất là nhiệt huyết luôn. Bởi vì chị biết rằng là bây giờ mình không còn lông bông một mình nữa. Chỉ là thật sự đẻ con ra rồi á, cái sự thật đúng là cơm áo gạo tiền, tiền sữa, tiền tã, tiền đi bệnh viện, tiền chích ngừa, các thể loại, tiền đi học, tiền mua quần mua áo. Đặc biệt là cái giai đoạn mới đẻ thì là tiền tã sữa kinh khủng lắm. Nhưng mà được cái là nó cho mình cái động lực là mình phải ráng, mình siêng năng, mình làm việc vì con, vì hai mẹ con. Và nếu mà chị không làm mẹ đơn thân á, thì có khi là chị không được xịn như hôm nay. Đó là sự thật. Nhiều cái biến cố thì mình phải rút ra được cái bài học của bản thân. Đừng bao giờ đổ thừa cho đối phương. Cái này chị nói thật. Đừng bao giờ đổ thừa cho đối phương. Thế trong những năm đầu đời của Ferry á, thì có sự hiện diện của ba không chị? Ba của Ferry hả? Không. Thì bé có bao giờ hỏi hay là đặt những câu hỏi gì mà làm chị phải suy nghĩ không? Ok, đây là một cái câu hỏi mà chị thật sự là muốn chia sẻ. Vì đây là cái trải nghiệm và kinh nghiệm thực tế mà chị muốn kể với các mẹ đơn thân hoặc là những bạn mà đang sắp sửa làm mẹ đơn thân, để các bạn tự tin hơn trong cái việc làm mẹ một mình với con của mình. Đây là câu chuyện 100% là sự thật. Chị cũng đã chuẩn bị tinh thần cho cái câu hỏi này từ khi đẻ con ra. Các mẹ hãy đừng bao giờ cảm thấy thiếu thốn. Chị ví dụ một cái nó dễ hiểu hơn ha, là ví dụ bây giờ mình cầm một cuốn sách trên tay đi. Thế thì bây giờ vô tình mình rớt cuốn sách xuống vũng nước, nó ướt, mình có quành lại được như cũ không? Không thể. Mình chỉ là mình phơi khô và mình nâng niu nó và mình giữ nó. Ok, đó cũng là kỷ niệm đời mình. Nhưng mà vấn đề quan trọng nhất là gì? Cuốn sách nó chưa rách, nó vẫn đọc được. Và mình có giữ được cuốn sách đó tới 100 năm không? Được chứ. Mình phơi khô rồi mà, chỉ là nó cũ hơn cái cuốn còn mới tinh thôi. Nhưng không có nghĩa là nó không phải là một cuốn sách hay. Inside nội dung cuốn sách, nếu nó là một cuốn sách hay thì nó vẫn là một cuốn sách hay, đúng không? Thì nó là như vậy á. Tức là đúng, chị có nói trước đây nè, là mẹ đơn thân có khổ, có cực không? Cực chứ, cực hơn người ta mà. Nhưng mà thôi thì nói gọi là cực cũng quen rồi, kiểu như vậy, thôi cực cũng quen rồi. Rồi còn cái quan trọng là khi mà con mình nó hỏi thì đầu tiên là đừng bao giờ khó chịu gì với cái người cũ và tiêm cái điều đó vào đầu con mình. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai cũng đừng né tránh. Cái thứ hai là khi lỡ con mình nó có hỏi kỹ gì về điều đó thì mình hãy cứ nói chuyện về điều đó rất là bình thường, đừng né tránh. Tại vì gia đình của chị cũng khá là đặc biệt và nó không phải là quá truyền thống như một gia đình bình thường mình hay thấy ở Việt Nam, tức là có hai ba mẹ và các con chẳng hạn. Thì chị là hai bé và hai ba khác nhau. Và ba của bé thứ hai thì đang sống cùng đúng không ạ? Ba của bé thứ hai á thì như thế này, mua 2 căn nhà nối lại với nhau bằng một khu vườn. Chị ở một bên, bạn ở một bên và cùng chăm sóc con. Và chị vẫn có bạn trai, bạn cũng sẽ có bạn riêng của bạn. Nhưng mà tại thời điểm này thì tụi chị đều rất happy. Happy ở đây là gì? Đây là một tình bạn thật sự. Và đặc biệt là bạn trai của chị cũng rất là hiểu việc đó và tiếp xúc với nhau vui vẻ luôn. Giống như nghe có vẻ hơi phim một tí ha, nhưng mà đấy là sự thật á. Tại vì bạn bè thân thiết xung quanh chị đều biết chuyện đó. Và đặc biệt là gì? Chị cũng không bao giờ giấu bạn trai chị chuyện đó. Và bạn trai chị có thể gặp đến rước tận nhà, vào nhà và thấy được chuyện đó luôn. Và cùng chăm sóc các con. Nhưng mà hai bé thì có bao giờ, giống như lúc nãy em hỏi, có bao giờ gặp những câu hỏi từ người khác về gia đình của mình không? Mẹ đơn thân đông lắm. Và bạn của Ferry là cũng 2-3 bé luôn, là các mẹ nuôi con một mình.
Bây giờ nói chung là rất là hay, là chị nhận thấy là phụ nữ bây giờ rất là giỏi. Phụ nữ Việt Nam mình giỏi, cái này chị công nhận. Phụ nữ Việt Nam mình giỏi lắm á, đã nuôi con một mình nha, xong tài chính kinh tế rất xịn luôn, và rất quan tâm tới con nha. Cho nên không có ai thắc mắc gì nhiều đâu. Thế đối với chị muốn sau này mình để lại một cái gọi là di sản cho con về hạnh phúc như thế nào, hoặc là một cái định nghĩa cho con về hạnh phúc như thế nào? Chị nghĩ định nghĩa của hạnh phúc mà để lại cho con chị á, chính là cái cách mà chị và con chị sống như bây giờ. Tức là tự do, tôn trọng và chia sẻ với nhau. Nó không có sáo rỗng đâu, nó thực sự là như vậy. Kết lại bằng một cái câu hỏi là bây giờ nếu mà có một lời khuyên duy nhất dành cho những bà mẹ đơn thân, hoặc là những bạn đang cân nhắc để đi vào con đường này, thì chị sẽ khuyên các bạn như thế nào? Những bạn đang là bà mẹ đơn thân ha, hoặc là những bạn cân nhắc đi vào con đường này, riêng chị nghĩ là nên tách ra làm hai. Vì cái việc mà cân nhắc đi vào con đường để trở thành mẹ đơn thân á, nói gì thì nói, thì vẫn cứ nên suy nghĩ kỹ. Cái cuộc đời chị nó rất là vui, đó là sự thật. Đó không phải là một cái chuyện mà mình cố gắng mình tỏ ra để khoe ra với mọi người. Tất cả những gì mà chị đang chia sẻ là đều là sự thật hết. Nhưng sự khó khăn khi làm mẹ đơn thân cũng là sự thật. Thì chị cũng nói thật rằng là do chị có một cái tinh thần tích cực, hoặc không phải là chị tự khen chị đâu nha, mà bởi vì mỗi người có một cái gọi là sao ta, có một cái sự thích ứng. Ví dụ chị nói về độ đau đi, cũng là cái tầng đau như vậy. Nhưng mà có những người sẽ nói là mức đau này là mức đau số 9. Nhưng cũng có những người nói là không, mức đau này chỉ là mức đau số 2 thôi. Thế thì cái năng lượng mà tích cực là mình phải học, mình phải tự trải nghiệm và tự cố gắng và tự tập cho sự can đảm. Thế nên rằng là những bạn mà đang chuẩn bị mong muốn trở thành một bà mẹ đơn thân, suy nghĩ thật kỹ. Rồi, còn những mẹ mà đang là đơn thân rồi, một câu duy nhất thôi. Cái suy nghĩ của mình chính là một nguồn năng lượng thật. Khi mình nghĩ mình làm được là chắc chắn mình sẽ làm được. Tất cả mọi thứ nó nằm ở trong đầu của mình nè. Nhất định phải luôn luôn học hỏi. Luôn luôn học hỏi. Học là để giống như để cho mình hiểu về mọi thứ một cách rõ ràng hơn, và mình sẽ dễ chấp nhận hơn. Mình không drama hóa bản thân mình, rồi mình cũng không quá khó tính. Kiểu như vậy. Không quá khó tính không có nghĩa là dễ tính với những cái người ta đối xử tệ với mình đâu nha. Không khó ở đây là gì? Là không vô rước rác vào người á. Người ta đổ rác vào mình đừng nhận. Đó là những thứ mà mình phải học. Rồi, cảm ơn chị. Cảm ơn em. Bây giờ em sẽ hỏi chị 10 câu hỏi nhanh nha. Chị có thể suy nghĩ nhưng mà mình sẽ suy nghĩ nhanh thôi, để xem là cái gì sẽ xuất hiện trong đầu mình trước. Ok. Câu đầu tiên là bởi vì chị làm về thời trang, thì nếu mà chị được mặc một loại trang phục từ bây giờ đến hết đời thì đó sẽ là gì? Sơ mi quần jean. Theo chị, 3 điều nào là quan trọng nhất khi làm mẹ? Ở cạnh con mình vào những lúc con mình cần mình nhất. Hãy tôn trọng sự tự do của con và hãy thành thật với con. Chị là dạng người làm việc hiệu quả vào buổi sáng hay là về buổi tối, về đêm? Chị là người làm việc hiệu quả bất kỳ khi nào. Bất kỳ khi nào có thời gian. Yes. Một câu hỏi trả lời rất là điển hình của các bà mẹ đúng không ạ? Câu tiếp theo là có bài hát nào mà Moza hiện tại đang nghêu ngao mà nó bị dính vào trong đầu chị không? Có chứ. Nhưng mà chị xin lỗi là không nói được trên ấy đâu. Hồi mang bầu thì chị thèm ăn món gì nhất? Chị hồi mang bầu chị chở trứng lắm, chị thèm ăn phở. Xong rồi ba của em bé mua phở về thì chị hết thèm, xong chị thèm có bún bò. Tức là có những cái mà sự thật nó là như vậy. Gần đây có khoảnh khắc nào mà chị cảm thấy tội lỗi, kiểu như là mom guilt á,
Mà thật ra là đáng ra là không cần phải thấy tội lỗi như vậy không? Có ví dụ mình nói là mình dành toàn bộ thời gian cho con mình đúng không, nhưng cũng không hẳn là như vậy. Ví dụ như 3 đêm liền là mình ở nhà ngủ với con, xong đến đêm thứ tư thì cổ bắt đầu cổ nhõng nhẽo. Cổ sẽ luôn luôn là người hiểu chuyện, cho đến một ngày tự nhiên cổ cao hứng, cổ nhõng nhẽo, cổ nói nhưng mà hôm nay con muốn mommy ở nhà. Nhưng mà đương nhiên là mình sẽ không nên quá chiều con mình. Có những thứ mình phải biết khi nào là cổ cần mình thật, khi nào là cổ đang yêu sách. Thì mình nhận ra cái ngày hôm đó là yêu sách thì chị clear rất rõ. No worry, 3 ngày rồi mẹ đang ngủ ở nhà, và ngày hôm nay là my time, my night, mẹ phải được đi chơi với bạn trai của mẹ. Xong rồi cổ bắt đầu cổ này nọ, thì mình mới nói worry, ok, nếu như mà con muốn mommy hôm nay ở nhà, mommy đồng ý, mommy sẽ hủy hẹn của mommy với bạn trai. Nhưng vì mommy đã chiều con cái tối hôm nay, vậy tối thứ bảy này con có hẹn qua nhà bạn con ngủ để chơi, con cũng hủy hẹn con ở nhà với mommy. Mommy cũng cần free ở nhà với mommy. Ok, chốt deal. Và đương nhiên cổ nhận ra một điều là oh no. Mặc dù nói như vậy rồi, nhưng mà đương nhiên tối đó mình đi chơi, mình qua nhà bạn trai mình vẫn hơi có một chút gọi là cũng thương con mình á. Nhưng đương nhiên chị cũng tâm sự điều đó với bạn trai của mình. Nhưng mà chị nói là chị vẫn sẽ đi, bởi vì chị sẽ không quá chiều con của mình một cách vô lý để cho cổ bị, hoặc là Moza bị quen cái thói là muốn gì được đó là không được. Mình tôn trọng sự tự do, nhưng mình phải hiểu rằng là đời mình là đời mình và đời con mình là con mình. Nó sẽ có những cái khoảng thời gian gọi là me time, nó thuộc về mình thôi. Gần đây thì có khoảnh khắc nào của Furry hoặc là Moza mà chị cảm thấy rất là tự hào không? Có. Furry đọc sách cho Moza và chị nằm chị coi. Hoạt động nào mà cả gia đình chị đều yêu thích? Hoạt động cả gia đình chị yêu thích á là ngày chị nấu cơm. Tại vì chị cũng bận mà, cho nên là như chị có nói là không có thể nào mà nói là mình trọn vẹn 100% tất cả mọi thứ đâu. Nhà chị thì cũng may mắn là có bà vú ở với chị rất là lâu năm, nấu cơm rất ngon rồi. Nhưng mà cái thứ mà chị thấy cả nhà chị rất là hồ hởi á, là bất kỳ ngày nào chị bảo hôm nay mami nấu một cái thôi, rồi tất cả bu xung quanh và kiểu nghe lệnh chị răm rắp kiểu dọn bàn, dọn chén. Là tất cả mọi người sẽ quây quần như là một buổi tiệc vậy đó, mặc dù chúng chỉ nấu một món đơn giản thôi. Đâu là điểm khác biệt lớn nhất giữa Furry và Moza về tính cách? Về tính cách thì Furry có lẽ là do ở gần chị nhiều hơn. Kiểu như suốt thời gian còn nhỏ chị biết chị là mẹ đơn thân. Đúng rồi, chính vì chị biết chị mẹ đơn thân ấy, cho nên là chị hay nê Furry theo lắm. Thì thành ra là Furry nó có cái cá tính cũng khá là phóng khoáng giống như chị, kiểu như hơi nghệ sĩ, thích cái gì đó liên quan đến art. Còn Moza thì và cực kỳ là theo kiểu mạnh mẽ, trèo đèo lội suối, tất cả mọi thứ, những trò như là leo núi, chơi tất cả những cái như là trượt patin, rồi chơi ván trượt, tất cả mọi thứ. Còn Moza thì sẽ công tử, vì Moza giống như sinh ra là đã là công tử á. Mà mặc dù cùng là một chế độ nuôi dạy như nhau, y chang như nhau, nhưng mà cả hai đứa có một cái điểm chung là rất là hài hước, vui, luôn luôn vui tươi. Nếu mà chị có thể là một người mẹ siêu nhân thì chị muốn có siêu năng lực gì? Chị á hả? Siêu nhân. Super mom. Chị có một siêu năng lực là biến một cái tới địa điểm này, biến một cái tới địa điểm kia. Tức là mình không mất thời gian di chuyển. Đúng rồi. Là chị muốn trở thành một bà mẹ giống vậy. Đó. Để mình luôn có mặt ở khắp mọi nơi với các con. Đúng rồi, chị bê 2 đứa con chị đi du lịch khắp nơi.